Hello. Hello. Vinh và Phạm Quỳnh Anh đang được trải nghiệm Vin Wonder. Vinh tin chắc là đây là một quả bom tấn mà sẽ rất hot trong mùa hè năm nay. Và hãy cùng với hai ca sĩ của tuổi thơ quay trở về tuổi thơ với Vin Wonder nha. Về được trở lại để em ơi mừng quá. Dạ, em được chơi trò chơi mà em vừa nói nữa anh. Đầu tiên là mình sẽ được đi vào một cái khu mát mẻ và phong cách rất là châu Âu. Đây được gọi là đại lộ châu Âu. Có cảm giác đang đứng ở Đức hay Pháp gì đấy. Cô ấy nghĩ rằng là trong đời ít nhất là anh Vinh đã rất là nhiều lần được đến những cái khu như thế này ở trên thế giới rồi, và cô ấy cũng như vậy. Nhưng mà không ngờ là ngay ở giữa Việt Nam lại có một cái nơi mà thực sự nó không khác gì ở thế giới cả, đúng không? Không khác gì cảm giác khi bước vào ở những nơi trên thế giới hết. Và tôi tin chắc rằng là đây sẽ là một cái chỗ cực kỳ thú vị cho các gia đình cũng như các bạn trẻ nhỏ khi đến với nơi này nhá. Giá vé vào cổng dành cho mọi người sẽ là 750.000, cho người lớn là giá niêm yết nha. Con nít thì khoảng 500-600.000. Nhưng mà sẽ tùy theo cái gói, bởi vì ở đây vừa mở cửa cho nên là sẽ có rất là nhiều những cái ưu đãi cho các bạn. Và các bạn tranh thủ đi sớm đi để mình sẽ là giống như Vinh và Quỳnh Anh là một trong những người đầu tiên được trải nghiệm khu này. Một trong những người đầu tiên khi còn mọi thứ còn rất là mới mẻ. Và thực sự thì giá vé như vậy là thì chúng ta có thể chơi được tất cả các trò chơi ở đây luôn phải không anh? Hay là như thế nào ạ? Giá vé đó là mình sẽ chơi toàn bộ tất tần tật luôn, mình sẽ không phải trả thêm bất kỳ cái gì nữa. Và nếu mà các bạn canh những cái gói ưu đãi là mình sẽ có thêm được kèm một bữa ăn hay là những cái ưu đãi nhiều thêm nữa. Nói chung là mới mở cửa mà, cho nên là rất là mong muốn và các bạn nhớ là ủng hộ du lịch Việt Nam. Mình phải đi những cái nơi mà Việt Nam mình. Việt Nam, đi Việt Nam. Quang Vinh đi Việt Nam. Rồi, vào trong công viên giải trí thì các bạn sẽ bắt gặp được những nhân vật rất là nổi tiếng và được yêu thích. Đây là mình có... Lâu lâu mình gặp Bạch Tuyết rồi á. Tuyết, bên này có Alice. Với anh và anh Vinh được đến thăm cả nhà của Alice nữa đúng không? Nhà em ở đâu vậy? Em nhà ở đâu? Đến đó hả? Một lát để em dẫn tụi chị vô nha. Dạ được ạ. Xin chào các bạn, mình là Alice. Xin mời các bạn vào nhà của mình nhé. Mời anh chị vào nhà của bạn Alice. Dạ, xin chào anh chị. Hôm nay chúng ta sẽ được trải nghiệm trong một câu chuyện của nhân vật Alice. Alice là một cô bé rất là vui vẻ, hòa đồng, hiếu khách. Ngoài ra thì cũng khá là ham chơi. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau tham quan ngôi nhà của bạn Alice từ phía tay trái trước nhé. Ok. Tiến sâu vào trong thì đây là không gian phòng đọc sách cũng như là cái phòng mà gia đình Alice có thể phát triển những cái năng khiếu nghệ thuật. Nhà giàu em ơi, nhà giàu. Bên này chính là Rich Kid. Ok. Bên này chính là tủ sách cũng như là thư viện. Ngoài phát triển tri thức ra thì bố mẹ của Alice cũng cổ vũ cho con cái mình phát triển những năng khiếu nghệ thuật khác. Xin chào anh chị, đây là phòng vẽ tranh của gia đình Alice. Ở bên tay phải của em thì có một phòng gian trưng bày những bức tranh về các loài hoa gia đình bạn Alice rất là thích. Này, chúng ta sẽ di chuyển sang bên này để sang vườn nhà bạn Alice. Bạn Alice thì trong một hôm nghe người chị gái của mình đọc truyện thì khá là mệt mỏi và buồn ngủ. Thì lúc đấy thì bạn cũng gặp một chú thỏ trắng vừa chạy vừa cầm theo chú đồng hồ như là mình đang bị trễ một cuộc hẹn nào đấy, và rất là kỳ lạ nên là bạn đã đuổi theo chú thỏ trắng xem là bạn ấy đi đâu. Và bây giờ anh chị sẽ cùng nhau đi vào trong hang, vào trong gốc cây này xem là các bạn thỏ trắng bạn ấy đi đâu nhé. Chị có phải chạy không em? Em đi trước đi, em đi trước. Anh chị sẽ đi trước để xem là anh gì đi trước. Biết có gì. Đã nhờ. Thỏ trắng. Truy tìm chú thỏ trắng. Anh chị có thắc mắc là mình đang ở đâu không ạ? Một không, một cái gì đó, một cái hang. Dạ đúng rồi, vừa rồi mình đã đi tối những cái viên đá ở đầu hang, đấy chính là hang thỏ. Và tiếp theo hang thỏ là bạn Alice đã rơi vào một hố sâu về thời gian với rất nhiều những cái vật dụng bay lơ lửng xung quanh, đúng không ạ? Và đến đây chúng ta đang ở trong lòng đất rồi đấy ạ. Bây giờ chỉ có một cánh cửa thôi, không biết là cánh cửa này chúng ta sẽ có những cái điều gì thú vị đằng sau. Rồi. Có thể mở không ạ? Anh mở đi. Anh hả? Anh mở đi.
Wow. Như nào? Sao có nhiều cửa vậy? Anh chị nhà mình có bị rối mắt hay là bị hoang mang đúng không ạ? Nhiều cửa quá, không biết là mình sẽ đi tiếp cái cửa nào. Nhiệm vụ chúng ta sẽ tìm ra một cánh cửa duy nhất để có thể đi tiếp thôi. Ồ, chỉ có một cánh cửa đi được. Trời đất Check ơi. liền. Anh ngược bên đấy nha, em ngược bên đây. Đây. Bên này anh tìm được. Sao vậy? Tiếp tục đuổi theo đi và các bạn trắng xem các bạn đi đâu ạ. Căn phòng ở đấy là bạn uống cốc nước của bạn bị thu nhỏ lại. Đến đây thì bạn hãy được thưởng thức của bạn giáo hưởng rất là hay của các lời hoa với bác Hoa Hồng chính là nhà trưởng. Trong khu rừng này thì bạn ấy gặp một nhân vật hết sức đặc biệt, đó chính là bác Sâu Bướm ở đây với cái đầu thuốc của bác đấy. Cái này là bác rất Thấy mình hơi bị già quá so với câu chuyện Alice. Nhưng mà không sao, trở về tuổi thơ. Cũng không, mình phổ cập cho con cháu mình nghe. Mình nhờ vậy mình biết được là tuổi thơ của con cháu mình bây giờ nó như thế này. Nó hiện đại hơn mình nhiều quá. Của mình ngày xưa mình chỉ biết 3D quá ha, tụi nó mơ mà mơ 3D dễ sợ luôn. Đấy. Đi vô là mơ được có phiên tòa này, mơ lạc vào chỗ này chỗ kia. Rất là nhiều thứ để tưởng tượng. ok. Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật. Lần đầu tiên trong cuộc tuyên giao mạng sống của tôi được quang vinh. Lần đầu tiên trong cuộc tuyên giao mạng sống của tôi được quang vinh. Trời ơi. Em có thiệt với anh là em tin tưởng anh lắm đấy nhá. Em mới chơi những cái trò như này đấy. Đây là lần đầu tiên mình đang chơi và là chơi ngồi đầu đàn luôn. Mà nói nghe là phải tin quang vinh lắm, mình ngồi cái ghế này nó cảnh lắm. Không rồi kìa. Try to battle rap, snap, crackle, pop, mind fried to a crisp, make an MC into a wide-eyed lunatic. Yo, give it a stage in a minute, I'ma eat you. El professor is in the house, let me teach you. I could defeat you with two hands tied and have you waking in the hospital like, who am I? And who are you? Who are they? What is this? You wouldn't believe how someone react to this shit. The mind slip, and speaking in tongues. Fly ink, GVA, that's how we get it done. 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 Fly ink, GVA, that's how we get it done. Đâu rồi, đâu rồi. Đơ nhỉ. Sao mà em tê quá vậy? Có ai bị tê tay giống em không? Không nè. Cái nhà mình đưa rồi, đưa tay lên giùm em nha. Đưa nổi nữa. Dùng hỏng chưa? Hai con ơi. Mẹ gửi hình về cho mẹ đây. Trời ơi, anh Minh đẹp quá luôn nè. Trời ơi, tình quý. Anh từ đầu tới cuối là vậy luôn á. Đây, xin mời mọi người xem. Lần đầu tiên đi mà đi cái dữ nhất Việt Nam rồi mọi người. Đúng rồi, cái này là Vinh đánh giá là cái cường độ với lại cái gì đó, cái tốc độ của nó là
mạnh nhất Dã Việt Nam man luôn. thực sự là của anh cũng không biết nó có cái gì Cảm trên giác đó mạnh đâu. nhất luôn Sao, mà từ từ. trong Việt Nam ở bên Trường Trại chị. Của anh không biết có cái gì trên đó, nó tại vì nhắm mắt không không biết cái gì Đây, hết. đó là Tại mình chỉ đây nghe, là hình minh họa. Mọi người không tin thì là hình minh họa của Quỳnh Anh. mình chỉ nghe xung quanh thì mọi người cứ oh my god thôi, chứ mình cũng không hiểu chuyện gì xảy ra. Nhưng mà ghê lắm nha, tức là Không, có mở mắt, em có mở mắt đàng hoàng. xuống xong rồi anh Xong rồi lao xuống á. Anh Vinh đi nữa hơn, mặc dù là đang ngồi vậy đó, đi nữa hơn. Không, thì em nghĩ rằng là thật ra là ai cũng sẽ phải có một cái, cũng nên có một cái lần trải nghiệm như thế này ở trong đời để mình phải vượt qua chính bản thân mình. Hồi xưa của anh là một cái người siêu nhát, nhưng mà của anh nghĩ rằng là đã quyết định thử. Bởi vì anh làm được thì của anh sẽ làm được. Cho nên là mình đã vượt qua được cái điều đó rồi thì không còn gì sợ hãi nữa. Bây giờ mình biết. Safari. Quỳnh Anh rất là giỏi rồi bởi vì đã trải qua được những thử thách của anh Vinh. Và ngày hôm nay thì và lúc bây giờ anh Vinh sẽ chiêu đãi như là dẫn Quỳnh Anh đi chiêm ngưỡng động vật hoang dã. Cái điều này là cái điều mà trước giờ em chỉ xem qua màn hình nhỏ thôi chứ chưa bao giờ mà nghe nói là ở Vinpearl Safari mình sẽ được xem và chiêm ngưỡng các bạn động vật ở một cái cự ly rất là gần. Đấy là cái điều mà mình chưa bao giờ trải nghiệm trong đời. Cho ngày hôm nay Quỳnh đang rất là háo hức muốn bước vào trong để xem là gần cỡ nào. Ok. Yeah. Yeah. Xin mời chị chúng ta vào khu đầu tiên. Đây là những bạn động vật ăn cỏ hiền lành để tình trở lại chúng ta. Và bạn đầu tiên không ai khác là những bạn đinh dương đen Ấn Độ. Bạn này có đặc trưng rất là thú vị. Lúc còn nhỏ lưng màu vàng, trưởng thành rồi bạn sẽ đổi thành bộ lông màu đen nếu là con trai nha.
Còn con gái là giữ nguyên màu vàng như vậy. Anh chị muốn biết bạn nào con trai và con gái không ạ? Dễ nhìn lắm các bạn. Để ý cái sừng đó. Chỉ ý cái con trai không có sừng. Con gái thì không. Phía sau cũng vậy luôn ạ. Bạn đang nhìn chúng ta. Đó là con gái đó. Đang ăn đấy, thấy ghét không? Đối với bạn Đinh Dương Đen, chúng ta không biết gì không ạ? Khả năng chạy của bạn rất là nhanh. Vận tốc trung bình là 80 km/h. Cái điểm đặc biệt là mọi người vào đây thì mình sẽ ngồi cái khu bán hoang dã, thì mình sẽ ngồi trong xe bus và có kiến xung quanh để mình ngắm các bạn động vật, chứ không phải là như một cái sở thú bình thường là các bạn nó bị nhốt. Còn đây là mình đang bị nhốt, các bạn ngắm mình. Bởi vì là các bạn nghĩ là sẽ đứng trước xe chào mình nữa. Mình thành quý hiếm. Một điều chỉ có Việt Nam chúng ta là Vinpearl sao phải có nữa luôn ạ. Anh thích điều này tại vì đây là như một vậy cánh thì cửa khác. vẫn đảm bảo được cái đời sống hoang dã cho các bạn động vật. Chứ không có bị nhốt gì hết, đúng không? Anh chị không để ý đấy ạ. Khu vực này khác cái cổng hồi nãy đúng không ạ? Cấp độ cao hơn. Một lớp, bây giờ chúng ta sẽ đi qua tới 2 lớp cổng. Wow. 2 lớp cổng này hoạt động theo một cơ chế duy nhất ạ. Một đóng, một mở. Và có người điều khiển mà không phải tự động. Một anh đang ngồi ở bên tay trái ở trên trò canh này. Và anh này đang ngồi phía bên ngoài hàng rào nhé, chứ không phải ở phía trong. Chúng ta có nghĩ là anh bị nhốt ở trong, không phải đâu ạ. Ngoài ra chúng ta sẽ thấy một lớp bảo vệ thứ ba ở phía trong sát mặt đường, hệ thống xung điện. Khi chúng ta mở cái cổng phía trước này ra nè, bạn sẽ không có phi nhanh vào đây. Lúc đó mình đuổi bạn ra ngoài khó lắm. Còn tỷ lệ vừa của bên kia thì không được đúng không ạ? Vì phía sau có một cánh hệ thống lại. Và là không ai khác, một loài động vật cực kỳ nguy hiểm ở phía trong này. Đây là vua châu Á của chúng ta. Bạn là động vật ăn thịt, cực kỳ nguy hiểm ạ. Động vật ăn thịt. Họ nhà mèo nhưng mà lớn hơn mèo. Báo là bạn hổ bền rồi. Đâu rồi? Em đang tìm gì? Chúng ta cùng tìm với em nha, xem bạn đang ở đâu. Em thì em thấy một bạn đang di chuyển nè, ở phía dưới ngay ở ngoài đường luôn kìa. Cái giữa đường luôn kìa. Bạn đang đi. Wow. Đây à, bạn này đang xuống một cái khu bờ suối, một cái dòng suối tự nhiên hoàn toàn ở trong vườn Phú Quốc của chúng ta. Anh Vinh có thể đoán được bạn này con trai hay con gái không ạ? Bạn này con trai. Chị là đó con trai, con gái. Còn gái quan trọng là anh Vinh đóng đúng vậy. Anh chị để ý nha, cái đầu bạn này bé nè, chân nhỏ, màu nhạt. Một lát nữa chúng ta sẽ thấy một anh chàng được đầu anh to lắm, chân anh khỏe và màu đậm hơn. Anh chị có muốn xuống giao lưu không mà em mở cửa ạ? Dạ luôn em. Em xuống trước đi em. Dạ thôi em xuống ngoài đâu. Dạ. Nhưng mà ở đây thì mấy bé này chắc hiền ha, chắc cũng không tấn công mình đâu. Còn có bản năng ạ. Có bản năng thôi. Vâng, bạn này nguy hiểm lắm nè. Vậy thì cho ăn như thế nào em? Một câu hỏi khá là hay. Để chúng ta cho động vật ăn thịt ăn trong khu vực này, chúng ta hiện tại có 3 cách. Một là chúng ta sẽ treo trên cây sẵn. 2 là giấu thật là kỹ, thật là kinh cho các bạn đánh hơi. Ồ vậy á? Đánh hơi được. Vâng ạ, mình sẽ buộc thịt xung quanh. Sau đó mình chạy nhanh động để các bạn vồ một. Cách 1, cách 2 là khi bạn ở trong nhà nha, chúng ta mới dám vào đây mình giấu. Chứ mình giấu trong đây mà có bạn thì hết đường về kìa. Và cách 3 thì lúc mà bạn đã đặt thả tự do rồi. Ngay bên tay phải chúng ta ở phía trước, ở dưới hồ của bạn đang tắm là một cái chỗ. 4 luôn. Còn bây giờ chúng ta sẽ biết được con trai con gái khác nhau điểm nào. Bên tay phải chúng ta ngay bây giờ mình cùng ngắm các bạn. Đây là con trai tại vì cái đầu to nè, con bên trái là con gái. Đúng không? Và bạn phía sau thì sao anh ạ? Con phía sau là con trai. Chính xác ạ. Hello. Nhìn ngầu lắm luôn á. Dì ơi. Wow, rất là đẹp nha. Loài hổ này có khả năng bắn xa đến 5 mét. Và một bắt chớ cái còn thể nhảy cao như vậy. Rồi. Và khả năng leo chèo của loài hổ cũng cực kỳ giỏi. Chính vì thế hàng rào công viên chúng ta thiết kế an toàn và cao đến 6,5 mét. Tỷ lệ ra ngoài của loài này là không luôn á, nhìn không thể đúng không? Dạ không thể nào. Nhìn hiền chứ. Có những cái sông như thế này là bạn không thể leo và nhảy ra ngoài. Nhìn ngầu quá em. Và là chúng ta phải nói lời chia tay các bạn hổ này rồi. Em biết chúng ta yêu hổ lắm nhưng mà chúng ta không xuống được ở đây nha, nguy hiểm lắm bạn. Mình xuống cái là bạn ôm hôn chúng ta mà không thèm buông ra.
Và ngôi nhà tiếp theo chúng ta có bạn đang đứng ở ngoài đường ở bên tay trái chúng ta ạ. Tiếp theo chị thân mến, một loài động vật rất là đáng yêu đó chính là các bạn gấu. Wow, đẹp không ạ? Và anh chị chúng ta để ý ngay cái yếm của bạn màu vàng hình mặt trăng tử liêm đi ạ. Chúng ta gọi bạn này là gấu mặt trăng. Người Việt gọi là gấu ngựa. Còn tên khoa học của bạn là Asian Leopard, có nghĩa là gấu đen châu Á. Cái tay này móng vuốt này chắc là dữ rồi. Và cái loài gấu này chúng ta có biết được không ạ? Khả năng tán được khoảng 90 kg. Và tí về phía trên chúng ta có một bạn đáng yêu đó mà bạn đang chầm mình ở dưới nước. Một môi trường rất là thân thiện và gần giống thiên nhiên đó mà có hồ nè, có suối để các bạn tắm và bơi. Đáng yêu tuyệt vời. Và tiến về một ngôi nhà tiếp theo, chúng ta sẽ bắt gặp một trong những vị vua đến từ đồng cỏ Savannah. Một trong những loài động vật cực kỳ nguy hiểm. Bạn có biệt danh là vua của muôn loài. Anh chị chúng ta có đoán được bạn tên gì không ạ? Sư tử hả? Và chính là vua sư tử. Trong đây chúng ta sẽ bắt gặp một anh hot boy của công viên. Một mình anh đang cai trị và quản lý một khu vực rộng lớn còn có 6 cô vợ. Nếu như lợn hổ và sư tử giống nhau, trung bình từ 3 tuổi rưỡi đến 4 tuổi các bạn sẽ lớn lên và trưởng thành. Các bạn đang sang đường chúng ta. Con gái mới chạy ngang, con trai thì mới có cái hàng râu quay nón. Đó là ông vua, anh hot boy của công viên. Xung quanh này là những cô vợ của anh. Đây Rất là giống trong phim là tại vì một bạn. sư tử thì là ở đi ngoài các bay vợ thì là ở chung nhóm. Và tiến một ngôi nhà tiếp theo, một loài động vật lớn thứ hai trên cạn chỉ sau rồi thôi. Vâng ạ, to thứ hai trên cạn, sao vui có sừng ở trên sống mũi. Vâng, và anh đã đoán đúng rồi. Không biết chị có muốn ngắm bạn tê giác con không ạ? Công viên chúng ta đang chào đón 3 thành viên nhỏ sinh tự nhiên tại đây. Vâng, tay trái. Lưu ý giúp em, trong đây có 3 bạn em bé và 3 bạn mẹ nha, cho nên chúng ta thấy các bạn con. Chúng ta có một bạn nhỏ nhất đó, sinh ra vào giai đoạn dịch Covid nên là con viên quyết định đặt tên là Winnie, giống như là một cái niềm tin động lực chiến thắng dịch đấy. Con bạn nhỏ nhất ạ. Winnie. Chúng ta cùng tìm xem Winnie có đang được đi chơi ở ngoài không hay là lại vào uống sữa rồi. Và chính là bạn đang nằm sát hang cao ở dưới chân mẹ đó, chị thấy không ạ? Sắp đi đó. Winnie ạ? Đúng rồi. Canh cho bạn đang ngủ rồi. Trời dễ thương. Winnie chạy ra kìa. Winnie chạy ra liền chạy vòng vòng. Rất là đáng yêu và dễ thương đúng không ạ? Đối với bạn Vinny cũng như loài tê giác này, khi mới sinh ra trung bình nặng hơn 50 kg. Mới sinh ra 50 kg. Và chúng ta có biết tại sao không ạ? Vì các bạn này mang thai lâu lắm. Mẹ phải nuôi con trong bụng từ 16 cho đến 18 tháng. Gấp đôi con của chúng ta đó. Trung bình các bạn này trưởng thành, các bạn tê giác nặng khoảng 3 tấn. Và mỗi ngày ăn là phải 100 kg nhé mới đủ. Số lượng đâu ở đây? Đi ra đường luôn kìa. Wow. Không thèm nhường đường luôn, bạn này chưa học qua luật giao thông. Chưa học luật giao thông. Kết qua là qua. Vâng ạ. Ủa, nó có hút giữa đường luôn không? Trận đấu được diễn ra giữa đường. Ở trận đấu này chúng ta xem có kịch tính không nhé. Các bạn không phải đấu với nhau đâu mà đang canh với xe buýt chúng ta. Đang canh chiếc xe của mình nữa hả anh? Vâng ạ. Vui vậy? Bây giờ bác tại sao làm gì vậy? Chỉ có cách lưu lại thôi chứ không dám đối đầu với bạn này. Vì sức hút của bạn để tận. Xe này chúng ta chỉ cần 2 bạn thôi là hết càng thành bắt tay đi được. Anh nhường chứ bộ, không biết đừng nhường đường đó. Và bạn đã nhường đường chúng ta rồi. Đây là lãnh thổ của 24 cá thể tê giác trắng đến từ châu Phi. Còn môi trường mà đang làm ở đây là gần giống châu Phi này, hoa giả, ít cỏ. Mình làm càng giống thì các bạn càng thích nghi nhanh hơn. Và đó là lý do công ty chúng ta đã thành công. Có những bạn em bé chào. Và hứa hẹn không phải con số 3 là cuối cùng đâu nha.
Vâng ạ, chúng ta cùng quan sát bên tay phải chỗ nghỉ trưa của các bạn. Trời ơi, Sang chảnh không ạ? quá đi à. Thiệt luôn. Có mái che mưa, có nền để nằm cho mát. Giờ đi Và ngủ anh chị trưa đó. đừng có hiểu lầm là bạn ở bỏng nha. Bạn cần phải có bồn bạn mới thích nghi được. Mà không có bồn để bảo vệ là da xinh đẹp của bạn. Bạn này là không có lỗ chân lông để tút mồ hôi đâu. Bạn có lớp bồn để giải nhiệt cơ thể. Ngoài ra thì lớp bồn này cứng bạn, nó giống như cái áo giáp vậy, côn trùng không có chích và hút máu bạn được. Nói về cái da của bạn này thì có thể dày tới 5 cm, nhưng cấu tạo mắt lưới dễ bị tổn thương. Hay quá. Thực ra là cuộc đời em chưa bao giờ tiếp xúc với nhiều động vật như này đây. Thật luôn á. Mình xem trên phim ảnh hả? Mình thấy hình ảnh báo chí thôi, chứ mình tới một cái khoảng cách gần như vậy và Chưa ngắm bao giờ. thì là đâu có cách nào đâu. Sao mình tới gần vậy được? Đúng rồi. Và chúng ta nói lời chia tay các bạn thời gian nhé. Và bây giờ chúng ta tiến về ngôi nhà tiếp theo. Ở đây có Ngôi nhà vẻ này là chúng ta sẽ thấy khác biệt, xanh hơn, mướt hơn. không có Đây. cần phải lớp xung điện các thứ gì bảo vệ quá như hồi nãy đúng không? Dạ, hơn rồi. Có vẻ là bắt đầu hiền lành trở lại. Hoàn toàn đúng ạ. Chúng ta sẽ quan sát những bạn siêu mẫu chân dài. Công viên chúng ta đang bảo tồn hơn 100 cá thể của bạn. Và các bạn này nó sinh sôi nảy nở, nhiều bạn ngựa vằn con hơn nữa, cho nên mỗi khu vực chúng ta sẽ có một tập. Ngựa vằn này có nguồn gốc từ động vật trong phim. Bạn hơi nhỏ con bạn luận. Con ở vùng núi bạn cao hơn và lớn hơn bạn. Và chúng ta đã tiến về ngôi nhà của các bạn siêu mẫu chân dài, hoa hậu trên cạn, chiều cao có. Anh chị thấy kỹ đi ạ, những bạn mà đang đứng, anh chị thấy rất là giống tượng đúng không ạ? Nhưng bạn đang ngủ đó. Các bạn hôm nay ngủ cực kỳ ngắn, trung bình từ 5 đến 15 phút thôi. Một giấc ngủ mơ màng một tiếng. Bị mất ngủ ha. Và một ngày của các bạn này ngủ khoảng 2 tiếng đồng hồ thôi ạ. Có thế á? Dạ, 24 tiếng chia đều ra chỉ có như thế đang ngủ. 2 tiếng một ngày. Và đặc biệt ở chỗ ngủ là không cần nhắm mắt. Ngủ mơ màng. Bạn mở mắt, bạn canh chừng động vật cảnh. Bạn canh chừng chúa tể ở khu vực mà châu Phi đó các bạn, sư tử đến xơi bạn này. Chính vì thế bạn phải canh để bạn cảnh giác. Và bạn giữ cái tập tính này cho đến về công viên chúng ta. Đây là nói về các bạn bộ lông màu sô cô la. Bò sừng dài đi ạ. Bạn bò sừng dài này khi trưởng thành nặng khoảng 700 kg. Một điều quan trọng là cái sừng của bạn cực kỳ dài. Từ đỉnh sừng bên đây chúng ta đo qua đỉnh sừng bên kia dài khoảng 3 mét, dài lắm luôn đó. Nhưng mà nhờ một cấu tạo rộng với cái tổ ong, sừng nhẹ, bạn đi lại bình thường. Cấu tạo đó giúp cho các bạn lưu thông nhiệt độ, lưu thông máu dễ dàng hơn. Đây ạ, chưa trưởng thành đâu ạ. Bạn nào cũng có một cái khuyên tai màu vàng vàng mà thấy không ạ? Đó là những con chip để chúng ta bảo vệ bạn, chúng ta chăm sóc các bạn dễ dàng hơn. Giống như đang đến số đi nè. Rồi, và phía trước chúng ta bên tay phải đó là nhà hàng Cừu Cao Cổ. Trong đây chúng ta có một bạn nam vương cao 5 mét. Bây giờ hai bà cùng xin cho bà nào. Hay người lại. Em hơn, tao đến đi. Em cảm ơn chị cái này. Sau khi mình Quá đi là đáng yêu. một vòng thì mình có một tiết mục này mình thấy hấp dẫn, vui là cho các bạn hươu cao cổ ăn. Nói chung là một cái cảm giác mà cảm thấy vừa thú vị và vừa hồi hộp như là trong phim vậy đó. Bởi vì thực sự là khi mà mình có một cái chiếc xe bus để chở một vòng xung quanh để tham quan á, thì rõ ràng là anh thấy được rằng là chúng ta tiếp cận được với các bạn động vật ở một cự ly rất là gần và rất là an toàn nữa, để mà chúng ta đấy, bạn Hòa, bạn Cục đấy giờ xin ăn hoài luôn. Thì Quỳnh nghĩ rằng là
rất là xứng đáng để mà có một cái chuyến đi dành cho các con của mình đến đây một lần nữa. Để tuổi thơ của các con ít nhất là cũng sẽ được tiếp xúc với các bạn động vật gần như thế này, không như mình hồi xưa chỉ được thảo cầm viên thôi là đã thành hoành tráng lắm rồi, đúng không anh? Một cái rất là mới bây giờ rồi. Và rất là vui bởi vì ngày hôm nay Vinh được trải nghiệm chung với Quỳnh Anh. Cảm ơn Quỳnh Anh rất là nhiều đã tham gia hành trình lần này với anh Vinh. Hai anh em vui nổ trời. Cảm ơn anh Vinh rất là nhiều và hy vọng là sẽ còn những cái chuyến tiếp theo nữa. Hai đứa mình sẽ cùng nhau trải nghiệm những cái mới hơn nữa, mà em có nghĩ rằng là chắc là anh sẽ là cái người đầu tiên mang lại đến những cái trải nghiệm thú vị như vậy cho em. Hẹn gặp lại mọi người nha. Hẹn gặp lại. Yeah. Ở đâu? Rồi chơi. Bây giờ anh ghi lại cái này không? Rồi chống mặt đó. Em lại